左看右看上看下看，原来每个女孩都不简单。我想了又想，我猜了又猜，女孩们的心事还真奇怪。为什么还是没人来爱？无人问津啊，真无奈。对面的女孩看过来，看过来，看过来，寂寞男孩情窦初开，需要你给我一点爱。Chào mọi người, mình vừa mới đến Đài Trung, mình vừa ra khỏi sân bay và đón taxi để về khách sạn. Thì khách sạn của mình cách sân bay khá xa, đi khoảng tầm 7 cây và tầm 30 phút. Khi mà đến khách sạn mình sẽ test cho mọi người nhé. Đài Trung đón mình với một ngày thời tiết siêu đẹp, nắng ấm, trời chỉ hơi se lạnh nhẹ, rất thích hợp để diện đồ. Hy vọng những ngày tới thời tiết cũng sẽ đẹp như thế này để mình có thể đi đến những địa điểm hay ho quay cho mọi người xem. Khách sạn mình book ở Đài Trung nằm ngay trung tâm thành phố. Trước khách sạn là ngay trạm xe bus luôn nên rất dễ dàng để đi lại. Và ở cái khách sạn này thì có một cái dịch vụ rất là hay ho, đó chính là tự check in bằng máy. Cho các bạn, Xô vừa về tới khách sạn và bây giờ Xô sẽ make up lại một chút và thay đồ để đi khám phá Đài Trung luôn. Ở Đài Trung không có MRT nên phương tiện di chuyển chính là taxi và bus. Về tới khách sạn thì đã là chiều tối rồi nên mình sẽ đi quanh khu mình có gì hay ho không. Tiên mình sẽ ghé vào 7-Eleven để kiếm cái gì ăn trước đã. Đi đâu cũng sẽ thay gấp thú. Và đây là trà sữa. Nhiều khi có một cơm ăn cũng được. Khi đó các bạn ra đây cũng có gấp hộp cơm đang mua với các bạn. Mình đang ở 7-Eleven ở Đài Trung, đúng không? Gần khách sạn của mình, đúng không các bạn? Thì một cái bí kíp cho mấy bạn đi du lịch đó, mấy bạn không biết ăn cái gì rồi cứ ghé 7-Eleven. Ăn là salad gạo lứt hả? Salad ức gà và gạo lứt. Còn mình sẽ ăn cơm bò. Gà. Và đây vừa ăn vừa ngắm đường phố. Ngay khu khách sạn mình ở có một quảng trường lớn và nắng buổi chiều chiếu vào siêu đẹp luôn. Quảng trường này chính là khuôn viên của ga tàu Đài Trung. Và đây có thể là kiến trúc cũ của ga tàu. Một con đường nhỏ xinh nằm giữa lòng Đài Trung. Mình có dân bản xứ đi mua giùm mình.
đói rồi và tụi mình quyết định kiếm một quán lẩu khá nổi tiếng ở Đài Trung. Tụi mình đi làm thì tụi mình có gặp một nhóm bạn và tụi mình định hỏi cách đi. Thì các bạn nó rất là dễ thương, tại mình thấy người Đài Loan ở đây họ rất là nhiệt tình luôn, hỏi gì cũng giúp đỡ tận tình, và kiểu như là nếu mà họ không giúp đỡ được mình họ cảm thấy rất áy náy. Đây là nồi lẩu của mình. Một cái là lẩu nấm, lẩu chua, một cái là lẩu cay. Đúng rồi. Anh Đà Lạt nha. Tàu hũ cây, gọi tàu hũ cây bao nhiêu? Ở đây đồ ăn nó cho bự quá à. Nè, rất là bự luôn. Các bạn ơi, mình vừa mới ăn xong lẩu ở quán này. Quán có tên là Dinh Quan Spicy Hot Pot. Mình rất là ít khi ăn được lẩu của người Hoa, tại vì nó không hợp khẩu vị các bạn. Nhưng mà khi ăn lẩu ở đây thì mình cảm thấy rất là dễ ăn luôn và rất là ngon. Nên nếu mà các bạn có ghé Đài Trung thì nhớ ghé tới quán lẩu này để thưởng thức nha. Và đặc biệt một điều hơn nữa là nhân viên ở đây cực kỳ dễ thương luôn. Thì đối diện quán lẩu là có một cái quán bán xương sáo dạng như là của buffet đó các bạn. Và bây giờ tụi mình sẽ qua đó để mua và mang về nhà ăn nha. Thì sáng hôm nay thì thời tiết rất là đẹp. Thì gần khách sạn của mình có một cái quảng trường, và quảng trường rất là lớn. Hiện tại đang tổ chức một cái lễ hội LGBT ở đây rất là vui. Thì bây giờ mình sẽ đi qua cho các bạn xem nha. Mình đang ngồi trong 7-Eleven. Hiện tại từ hôm qua tới giờ thì mình vẫn hạt với lại đồ ăn ở Đài Loan cho lắm. Nhưng mà cà phê sữa ở đây thì ngon. Hết hàng của cà phê sữa Milan luôn. Đây này các bạn, đây là lễ hội LGBT nha các bạn. Phía bên kia chính là hội chợ đang tổ chức lễ hội LGBT, rất là đông luôn. Lễ hội LGBT ở đây tổ chức rất là lớn và rất là văn minh. Và Đài Loan cũng là nước châu Á đầu tiên công nhận kết hôn đồng giới. Bây giờ tụi mình sẽ đến một địa điểm local rất xinh mà mình tìm thấy trên Instagram. Khúc này thì cách chỗ mình rất xa, tầm 1 tiếng ngồi bus và phải đổi 2 trạm, thêm 30 đến 45 phút đi bộ nữa mới tới được địa điểm này. Chào mọi người, hiện tại bây giờ mình đang ở một trạm xe bus. Khúc này cũng là khúc ngoại ô khá xa thành phố, tại vì tụi mình đang trên chuyến đi tới một cái địa điểm rất là đẹp để chụp hình.
Trong lúc tìm địa chỉ thì tụi mình đi lạc và gặp được một gia đình người Đài Loan, và họ đã dắt tụi mình đến đúng địa chỉ mà mình cần tìm. Trên đường đi, họ còn cố gắng hướng dẫn cho tụi mình những thứ hay ho xung quanh đây nữa. Thực sự, mình bị ấn tượng mạnh bởi con người Đài Loan cực kỳ dễ thương, dễ gần và tốt bụng.对面的女孩看过来，看过来，看过来，这里的表演很精彩，请不要假装不理不睬。对面的女孩看过来，看过来，看过来，不要被我的样子吓坏，其实我很可爱。寂寞男孩的悲哀说出来谁明白，求求你抛个媚眼过来，哄哄我都玩乐开怀。没人理我。我左看右看上看下看。 Khi đến nơi thì trời đã chập choạng tối, không quay phim được, chỉ chụp được vài shot hình thôi. Nhưng đây là đường ray xe lửa rất đẹp và được nhiều bạn local check in. Mình sẽ để hình ở đây cho mọi người xem đỡ nha. Hôm nay mình sẽ đến một địa điểm rất hay ho ở đây, đó chính là National Taichung Theatre. Mình đi bus khoảng 45 phút là đến đó. Đây chính là nhà hát opera với kiến trúc độc đáo, khuôn viên rộng, có quán cà phê đẹp, và đây là địa điểm hay tổ chức các event hay những buổi hòa nhạc hoặc là flea market lớn trong thành phố. Nhà hát opera Đài Trung, đến đây các bạn có thể tham quan miễn phí 5 lầu. Xung quanh còn có quán cà phê xinh và nhiều khu triển lãm rất ấn tượng. Tụi mình quyết định đi một vòng tham quan và ngồi quán cà phê một chút để nghỉ ngơi. Sáng nay rất là mệt, mình sẽ uống cà phê, mình sẽ tham quan ở đây, sau đó là mình sẽ đi tàu về Đài Bắc. Sau đó tụi mình đi thẳng lên khu sân thượng Sky Garden, vì thấy nhiều bạn check in ở đây rất chất luôn. Nhưng tụi mình đi vào lúc 1 giờ và nắng khá gắt nên không thể chụp hình được. Mình nghĩ các bạn nên ghé vào lúc sau 3 giờ chiều thì nắng sẽ dịu hơn để dễ dàng tham quan và chụp hình. Ở đây thì kiến trúc rất là đẹp và có rất là nhiều view chụp hình rất là đẹp luôn. Mình vừa mới phát hiện ra một cái view phía sau lưng cái National Taichung Theatre này, thì bây giờ mình sẽ ra đó. 男孩的苍蝇拍，左拍拍，右拍拍，为什么还是没人来爱？无人问津啊，真无奈。对面的女孩看过来，看过来，看过来，寂寞男孩情窦初开，需要你。 Sau đó tụi mình trở về khách sạn, thu dọn hành lý và ra chạm tàu cao tốc để về Đài Bắc. Vé tàu mình mua trước ở trên Klook nên giá giảm còn một nửa, nếu mua trực tiếp thì giá sẽ gấp đôi. Vì vậy nếu mà mình mua trên Klook thì sẽ lợi hơn rất là nhiều. Cách thức để đổi vé cũng khá đơn giản, chỉ cần đến quầy đưa code là xong. Tạm biệt Đài Trung bình yên và xinh đẹp sau chuyến khám phá 3 ngày 2 đêm. Và tiếp theo tụi mình sẽ di chuyển đến Đài Bắc và ở đây trong 3 ngày. Hẹn gặp lại mọi người trong tập sau tại Đài Bắc nhé. Bye bye. La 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 la, oh hey oh, la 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 la.